Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao một số điều trong cuộc sống của mình không bao giờ tiến triển không? Chẳng hạn như một dự án mãi không thể khởi động, cảm giác mệt mỏi cứ kéo dài, hoặc những vấn đề tài chính dường như không bao giờ dứt. Điều này có thể liên quan đến năng lượng tiêu cực tích tụ trong nhà của bạn. Và đáng lo hơn là bạn có thể đang giữ những vật phẩm gây ra điều đó mà không hề nhận ra. Theo giáo lý Phật giáo, một số đồ vật tưởng chừng vô hại, thực chất lại có thể làm tiêu hao năng lượng của bạn, cản trở sự thịnh vượng và thu hút những điều không may mắn. Nhiều khi chúng ta giữ những món đồ trong nhà mà không biết rằng chúng đang làm mất đi vận may, mang lại bệnh tật và thậm chí làm giảm tài lộc của bạn. Nghe có vẻ khó tin, nhưng hãy thử tưởng tượng xem cuộc sống của bạn sẽ tốt đẹp hơn thế nào nếu bạn biết chính xác những gì cần loại bỏ để thu hút thêm sự giàu có và hạnh phúc. Sự thật là không nhận ra sự hiện diện của những phẩm tiêu cực này có thể làm bạn đánh mất nhiều thứ quý giá trong cuộc sống. Nhưng hôm nay tôi sẽ giúp bạn thay đổi điều đó. Bạn sẽ không muốn bỏ lỡ cơ hội này để khám phá cách làm sạch không gian sống và đón nhận một giai đoạn mới tốt đẹp hơn. Trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn 8 vật phẩm mà theo lời Phật dạy, bạn nên loại bỏ ngay lập tức khỏi nhà. Không chỉ vậy, tôi cũng sẽ giải thích rõ cách những năng lượng tiêu cực này hoạt động và tại sao việc loại bỏ những vật phẩm đó càng sớm càng tốt lại quan trọng đến vậy. Như Đức Phật đã nói, hãy dọn sạch tâm, thịnh vượng tự nhiên đến, vật chất xung quanh phản ánh tâm hồn bên trong, buông bỏ để nhận được nhiều hơn. Nơi nào có bình an, nơi đó có phúc lộc. Để hạnh phúc trọn vẹn, hãy buông những điều không cần thiết. Nếu bạn đang mong muốn có một cuộc sống nhẹ nhàng, thịnh vượng và cân bằng hơn, thì đây chính là cơ hội để bạn thực hiện bước đầu tiên. Đã đến lúc chuẩn bị cho một cuộc thanh lọc năng lượng thật sự, giúp mở ra một chu kỳ mới, đầy hòa bình và thịnh vượng trong cuộc sống của bạn. Trước khi chúng ta bắt đầu, đừng quên để lại một lượt thích, đăng ký kênh và bật thông báo để bạn không bỏ lỡ bất kỳ video hữu ích nào như thế này. Đồng thời, hãy tham gia bằng cách để lại bình luận "Tôi muốn có được sự thịnh vượng, sức khỏe và giàu có vào cuộc sống của mình." Điều này sẽ giúp bạn điều chỉnh tâm ý, sẵn sàng cho những thay đổi tích cực sắp đến. Chúng ta sẵn sàng bắt đầu hành trình thay đổi này cùng nhau chưa? Bởi vì năng lượng của không gian sống đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc định hình chất lượng cuộc sống của bạn. Nó giống như một thỏi nam châm, thu hút những tình huống tích cực hoặc tiêu cực, góp phần định hướng cuộc sống hàng ngày một cách tinh tế. Một không gian chứa đầy năng lượng tiêu cực có thể phá vỡ những kế hoạch của bạn, làm tiêu hao sức mạnh và thu hút những khó khăn mà đôi khi bạn không hiểu rõ nguyên nhân. Đó là lý do vì sao giáo lý Phật giáo luôn nhắc nhở chúng ta rằng việc chăm sóc năng lượng của ngôi nhà chính là chăm sóc vận mệnh của bản thân. Bỏ qua điều này có thể khiến bạn mắc kẹt trong những chu kỳ thiếu thốn và khó khăn không hồi kết. Nhưng bằng cách nhận thức và hành động đúng, bạn sẽ giải phóng được năng lượng tích cực, thu hút thịnh vượng và hạnh phúc vào cuộc sống. Hãy tưởng tượng ngôi nhà của bạn như một trường từ tính, nơi mà mỗi vật dụng, mỗi ngóc ngách đều ảnh hưởng đến dòng chảy của năng lượng. Khi năng lượng bị chặn đứng, ngôi nhà sẽ trở nên nặng nề, khiến bạn cảm thấy như mọi thứ xung quanh đều bế tắc. Nhưng khi năng lượng lưu thông một cách hài hòa, nó sẽ mang đến sự thịnh vượng, sức khỏe và bình an đồng hành cùng cuộc sống của bạn. Sự khác biệt này không nằm ở mê tín mà là sự cân bằng, thứ mà đôi khi chúng ta bỏ qua. Một ngôi nhà không cân bằng năng lượng sẽ trở thành môi trường thuận lợi cho những sự trì trệ và vấn đề khó giải quyết. Việc biến đổi năng lượng trong nhà không phải là một điều xa xỉ, mà là nhu cầu cần thiết cho những ai muốn đạt được sự thành công, thanh thản và hạnh phúc. Những người theo Phật giáo đều biết rằng loại bỏ những vật phẩm nhất định không chỉ là dọn dẹp, mà còn là một hành động mạnh mẽ, tạo điều kiện cho những cơ hội mới xuất hiện, mở ra những con đường mà trước đây đã bị khóa chặt. Để đạt được sự hòa hợp trong không gian sống, điều cần thiết là phải nhận diện rõ ràng những yếu tố đang ngăn cản luồng năng lượng tích cực. Một số vật phẩm trong nhà có thể mang theo năng lượng tiêu cực, dẫn đến sự suy thoái, bệnh tật và thiếu hụt tài lộc. Và chừng nào chúng còn hiện diện trong không gian sống của bạn, mọi nỗ lực để thay đổi đều có thể trở nên vô ích, vì gốc rễ của vấn đề chính là những thứ chưa được loại bỏ. Bây giờ chính là lúc bạn biến ngôi nhà thành một nơi thúc đẩy cuộc sống của bạn tiến lên phía trước. Việc loại bỏ những yếu tố cản trở sự phát triển không chỉ là một bước đơn thuần,
mà đó còn là chìa khóa để mở ra những giấc mơ mà bạn ấp ủ. Nếu bạn cảm thấy rằng có điều gì đó không ổn trong cuộc sống nhưng không thể chỉ ra rõ ràng, thì có thể bạn đang sắp đối mặt với một sự thức tỉnh. Đã đến lúc bạn hiểu rõ cách năng lượng hoạt động và nhận ra rằng nó có thể trở thành đồng minh mạnh mẽ nhất hoặc kẻ thù lớn nhất, tùy thuộc vào những lựa chọn bạn thực hiện trong không gian của mình. Đây chỉ là bước đầu tiên để bạn tạo ra một môi trường thực sự hỗ trợ sự thịnh vượng và hạnh phúc của mình. Khi đã hiểu được tầm quan trọng của việc giữ cho năng lượng trong ngôi nhà sạch sẽ và cân bằng, đã đến lúc bạn xác định 8 vật phẩm mà theo lời Phật dạy, chúng đang làm tiêu hao năng lượng của bạn, thu hút sự nghèo khó, bệnh tật và suy thoái. Hãy sẵn sàng bước vào quá trình khám phá chi tiết từng vật phẩm này, để bạn có thể dễ dàng nhận ra và loại bỏ chúng khỏi không gian sống. Đây chính là một quyết định mang tính bước ngoặt, đưa bạn tiến gần hơn đến cuộc sống thịnh vượng và hài hòa. Ví dụ đầu tiên, cây cối trong nhà. Cây cối luôn được xem là biểu tượng của sự sống, sự phát triển và sự tái sinh. Khi chúng mạnh khỏe, chúng giúp thanh lọc không khí và nâng cao năng lượng tích cực cho môi trường. Tuy nhiên, cây chết hoặc héo úa lại mang ý nghĩa trái ngược. Chúng tượng trưng cho sự trì trệ, suy tàn và mất đi sức sống. Theo giáo lý Phật giáo, việc giữ những cây này trong nhà không chỉ khiến năng lượng tiêu cực tích tụ mà còn ảnh hưởng xấu đến tinh thần và vận mệnh của gia đình. Khi bạn giữ một cây cối đã mất sức sống trong nhà, nghĩa là bạn đang tạo điều kiện cho năng lượng tiêu cực lại tồn tại và lan tỏa. Đó là năng lượng của cái chết, sự suy thoái, ngăn cản những cơ hội mới và sự thịnh vượng đến với cuộc sống của bạn. Đừng nghĩ rằng việc để một cây héo úa trong phòng khách hay văn phòng là vô hại. Thực tế, chúng tạo ra một bầu không khí nặng nề, u ám, khiến tâm trạng của mọi người trở nên chán nản và mệt mỏi. Bạn có bao giờ để ý rằng những nơi có nhiều cây chết hoặc khô héo luôn mang một cảm giác tối tăm, dù có ánh sáng tự nhiên rọi vào hay không? Đó là vì những cây này phát ra một loại năng lượng đầy u buồn, trực tiếp phản ánh tình trạng của chúng. Lá khô, thân cây héo úa như đang phát ra tín hiệu của sự suy tàn, làm một phần không gian trong nhà trở nên mờ nhạt và thiếu sinh khí. Điều này ảnh hưởng không chỉ đến không khí chung mà còn tác động lên tinh thần của mọi người sống trong nhà. Giải pháp tốt nhất để cải thiện tình trạng này là thay thế những cây cối đã chết hoặc héo úa bằng cây mới, tươi tốt và đầy sức sống. Nếu bạn không có nhiều thời gian để chăm sóc cây tự nhiên, bạn có thể chọn các loại cây giả chất lượng cao. Tuy nhiên, hãy chú ý giữ cho cây giả sạch sẽ, tránh để chúng bám bụi hoặc trở thành một món đồ bị bỏ quên trong góc. Ngoài ra, những loại cây ít cần chăm sóc như cây xương rồng hoặc cây mọng nước cũng là lựa chọn tuyệt vời vì chúng có tính chịu đựng cao, ít cần công sức chăm sóc. Bên cạnh đó, việc đặt hoa tươi trong nhà cũng là một cách tuyệt vời để mang lại năng lượng mới và chút sắc màu cho không gian sống. Tuy nhiên, nhớ thay hoa khi chúng bắt đầu héo úa, vì giống như cây chết, hoa tàn cũng mang lại năng lượng trì trệ. Loại bỏ cây cối héo úa và hoa tàn không chỉ giúp không gian sống của bạn trở nên sáng sủa và tươi mới hơn, mà còn mang lại biểu tượng của sự phát triển và đổi mới. Hành động này có thể làm thay đổi hoàn toàn bầu không khí trong nhà, cho phép sự sống và thịnh vượng trở lại. Đồ vật hỏng hoặc không sử dụng, biểu tượng của sự trì trệ. Theo giáo lý Phật giáo, những đồ vật hỏng hoặc không còn sử dụng trong nhà cũng là biểu tượng của sự trì trệ và mất mát. Những món đồ này không chỉ chiếm chỗ mà còn cản trở dòng chảy của năng lượng tích cực. Mỗi món đồ không còn phục vụ mục đích của nó, góp phần tạo ra những điểm năng lượng đình trệ trong không gian sống, gây ảnh hưởng tiêu cực đến các khía cạnh khác trong cuộc sống của bạn. Những đồ vật này có thể hút vào sự khó khăn, tạo cảm giác mệt mỏi và khiến bạn mất định hướng. Hãy tưởng tượng những ngăn kéo chứa đầy thiết bị điện tử hỏng, một chiếc điện thoại cũ không còn hoạt động hay một máy xay sinh tố mà bạn đã hứa sẽ sửa chữa nhưng đã để đó nhiều năm. Mặc dù bạn có thể không để ý, nhưng những món đồ này thực sự tích tụ năng lượng trì trệ, ngăn chặn các cơ hội mới và gây cảm giác nặng nề, bế tắc trong không gian sống. Khi năng lượng tích tụ mà không có sự giải phóng, bạn sẽ cảm thấy mọi thứ trở nên chậm chạp và không thể tiến về phía trước. Không chỉ vậy, năng lượng đình trệ từ những món đồ không sử dụng còn ảnh hưởng đến cảm xúc của bạn, mang lại cảm giác hỗn loạn, mất cân bằng và thậm chí gây ra những phiền muộn không rõ lý do. Để giải quyết vấn đề này, điều quan trọng là bạn cần thực hiện một cuộc thanh lọc kỹ lưỡng. Hãy nhìn lại ngôi nhà của mình và mạnh dạn loại bỏ những thứ không còn giá trị sử dụng, giải phóng không gian cho năng lượng mới và tích cực tràn vào.
Việc xử lý đồ vật hỏng trong nhà có thể được xem như một hành động giải phóng và làm mới năng lượng cho không gian sống. Quyên góp, tái chế hoặc vứt bỏ những đồ vật này một cách có trách nhiệm sẽ giúp ngôi nhà của bạn nhẹ nhàng hơn, đón nhận luồng năng lượng tích cực. Đối với những món đồ có giá trị tình cảm nhưng đã hỏng, bạn có thể cân nhắc việc khôi phục chúng để tái sử dụng một cách sáng tạo và mang lại niềm vui thay vì chỉ để chúng chiếm chỗ mà không có công dụng. Nếu trong nhà bạn có những món đồ đang chờ được sửa chữa, hãy đặt ra một giới hạn thời gian, chẳng hạn như 3 tháng. Nếu sau khoảng thời gian đó bạn vẫn không sửa chúng, đã đến lúc nói lời tạm biệt. Điều này không chỉ giải phóng không gian mà còn tạo ra sự thúc đẩy cho bạn trong việc giải quyết các vấn đề còn tồn đọng, giúp cuộc sống của bạn dễ dàng và trôi chảy hơn. Hãy thay thế những không gian trước đây bị chiếm bởi các đồ vật hỏng hoặc không sử dụng bằng những món đồ có giá trị thực tiễn hoặc mang lại cảm hứng cho cuộc sống hàng ngày. Chẳng hạn, bạn có thể đặt một bức tranh với hình ảnh truyền cảm hứng hoặc một bình hoa tươi nơi mà trước đây chỉ có những vật dụng vô dụng nằm đó. Hành động này không chỉ làm mới năng lượng của ngôi nhà, mà còn thúc đẩy sự thịnh vượng và niềm vui trong cuộc sống của bạn. Việc thay thế những thứ cũ kỹ, hư hỏng bằng những vật dụng mới mẻ và sống động sẽ giúp không gian nhà bạn trở nên nhẹ nhàng hơn, phù hợp với những giấc mơ và khát vọng phát triển của bạn. 2. Đồ nội thất hỏng, ngăn cản sự đổi mới. Những món đồ nội thất bị hỏng như ghế gãy chân, sofa rách hoặc bàn có bề mặt nứt có thể làm cản trở dòng chảy năng lượng tích cực trong nhà. Theo giáo lý Phật giáo, những vật dụng này mang theo năng lượng của sự mệt mỏi và bỏ bê. Chúng không chỉ ảnh hưởng đến thẩm mỹ mà còn phản ánh sự thiếu chăm sóc đối với không gian sống. Từ đó tác động đến cảm giác của bạn về cuộc sống. Nhiều người thường bỏ qua những món đồ này vì cho rằng chúng vô hại. Nhưng thực tế là chúng tạo ra một bầu không khí tiêu cực. Ví dụ, một chiếc sofa cũ trong phòng khách với đệm đã xẹp và bị che đậy bằng một tấm vải để giấu đi những khuyết điểm, hay một chiếc ghế gãy chân vẫn còn nằm trong góc nhà. Những món đồ này không chỉ làm cho không gian trở nên nặng nề, mà còn khiến mọi người cảm thấy bị mắc kẹt trong quá khứ, khó lòng tiến lên dù cố gắng đến đâu. Sự hiện diện của những món đồ nội thất hỏng có thể ảnh hưởng xấu đến tâm lý, tạo cảm giác rằng mọi thứ trong cuộc sống đang trì trệ, không có sự thay đổi. Để khắc phục, tốt nhất là sửa chữa những món đồ đó nếu có thể. Nếu không, hãy thay thế bằng những món đồ mới hơn và tốt hơn. Việc sửa chữa hoặc thay thế không chỉ giúp làm mới không gian sống mà còn thu hút năng lượng tích cực và thịnh vượng vào nhà. Nếu một món đồ cũ có giá trị tình cảm, bạn có thể sửa chữa để nó trở thành vật trang trí ý nghĩa, mang lại sự ấm áp cho không gian. Tuy nhiên, nếu món đồ đó đã quá cũ hoặc không thể phục hồi, hãy cân nhắc quyên góp hoặc tái chế chúng, vừa giúp giảm lãng phí, vừa giữ cho ngôi nhà sạch sẽ và gọn gàng. 3. Đổi mới không gian, thu hút thịnh vượng. Thay thế những món đồ nội thất hỏng, chẳng hạn như thay chiếc sofa cũ bằng một chiếc mới thoải mái hơn, không chỉ mang lại cảm giác dễ chịu, mà còn làm cho không gian sống trở nên sống động hơn. Khi không gian nhà bạn tươi mới và ngăn nắp, năng lượng tích cực sẽ lưu thông dễ dàng hơn, thu hút sự thịnh vượng và hạnh phúc đến với cuộc sống của bạn. Giải phóng không gian bằng cách loại bỏ những món đồ cũ kỹ và không còn giá trị sử dụng, giúp ngôi nhà rộng rãi hơn, đồng thời mở ra cánh cửa cho những cơ hội mới. Một không gian với đồ nội thất được bảo quản tốt không chỉ thể hiện sự sẵn sàng đón nhận điều mới mẻ, mà còn thể hiện sự quan tâm đến dòng chảy năng lượng trong nhà. Điều này không nhất thiết phải đòi hỏi bạn tiêu tốn nhiều tiền bạc. Đôi khi chỉ cần những thay đổi nhỏ như sắp xếp lại không gian cũng có thể mang lại cảm giác tươi mới và thoải mái. 4. Những món đồ thừa kế và gánh nặng cảm xúc. Những món đồ thừa kế từ người thân hay bạn bè thường mang theo kỷ niệm và năng lượng từ người đã sở hữu chúng. Theo quan niệm Phật giáo, mọi vật xung quanh chúng ta đều chứa đựng một phần năng lượng từ quá khứ, từ những người và hoàn cảnh liên quan đến chúng. Điều này có nghĩa là nếu món đồ thừa kế xuất phát từ những tình huống buồn bã hoặc đau khổ, chúng có thể mang theo gánh nặng cảm xúc tiêu cực, ảnh hưởng đến không gian và bầu không khí trong nhà. Chẳng hạn, một chiếc ghế bập bênh của ông nội, người đã trải qua những năm cuối đời đầy khó khăn, hay một món trang sức từ người thân đã trải qua những giai đoạn đau khổ về tinh thần. Mặc dù những vật dụng này có thể mang giá trị tinh thần, chúng cũng có thể hoạt động như những mỏ neo kết nối không gian sống của bạn với năng lượng buồn bã. Ngay cả khi bạn không nhận thức được điều này, sự hiện diện của chúng có thể ảnh hưởng xấu đến tâm lý, gây ra cảm giác trì trệ hoặc u ám. Trong trường hợp này,
hãy cân nhắc việc giữ lại những món đồ mang lại năng lượng tích cực và tràn đầy kỷ niệm vui vẻ. Những món đồ còn lại nếu chứa đựng quá nhiều gánh nặng cảm xúc nên được xem xét loại bỏ hoặc cất giữ ở nơi khác để giữ cho không gian sống của bạn luôn thoải mái, dễ chịu và hài hòa. Cách xử lý những món đồ mang năng lượng tiêu cực. Để giải quyết vấn đề này, bạn cần xem xét kỹ lưỡng từng món đồ trong nhà và đánh giá giá trị cảm xúc của chúng. Nếu món đồ mang lại kỷ niệm vui vẻ và khiến bạn cảm thấy hạnh phúc khi nhìn thấy, hãy giữ lại nó như một biểu tượng của tình yêu và sự gắn kết. Ngược lại, nếu khi nhìn vào món đồ, bạn cảm thấy buồn bã, đau khổ hoặc nhớ về những khoảnh khắc khó khăn, có lẽ đã đến lúc bạn nên chia tay với nó. Một cách để làm điều này là thực hiện một nghi thức biết ơn và chia tay. Trước khi bạn quyên góp hoặc chuyển giao những món đồ đó, hãy cảm ơn món đồ vì đã từng là một phần của cuộc sống, đã đồng hành cùng bạn trong suốt quãng thời gian qua, và sau đó thả lỏng nó một cách tượng trưng, giải phóng những năng lượng tiêu cực mà nó có thể mang theo. Hành động này không chỉ giúp giải phóng không gian vật chất, mà còn là cách để bạn xóa bỏ những gánh nặng tinh thần, mở ra cánh cửa cho năng lượng mới và tích cực chảy vào ngôi nhà của mình. Đổi mới không gian, đổi mới năng lượng. Việc giải phóng không gian khỏi những vật dụng không còn giá trị hay mang năng lượng tiêu cực không chỉ tạo nên một không gian thoáng đãng, mà còn làm mới chính năng lượng sống của bạn. Khi không còn bị gánh nặng bởi những vật dụng thừa thãi, bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhàng hơn và dễ dàng đối mặt với những thách thức trong cuộc sống. Một ngôi nhà được sắp xếp gọn gàng với những món đồ mang lại niềm vui và hạnh phúc sẽ trở thành nơi nuôi dưỡng tinh thần và giúp bạn tiến xa hơn trên con đường thịnh vượng và bình an. Dù quá trình buông bỏ không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng nếu thực hiện một cách nhẹ nhàng và tích cực, nó có thể giúp bạn tiến lên phía trước mà không còn bị trói buộc bởi quá khứ. Đối với những món đồ bạn muốn giữ lại, hãy xem xét làm sạch năng lượng của chúng. Có nhiều phương pháp để thực hiện điều này, như sử dụng hương thảo hoặc trầm hương để hút khói và làm sạch môi trường. Bạn cũng có thể để các món đồ tiếp xúc với ánh sáng mặt trời trong vài ngày, vì năng lượng của mặt trời có khả năng làm tan biến những cảm xúc tiêu cực tích tụ trong các vật dụng, mang lại cuộc sống mới và tươi sáng hơn cho chúng. Ngoài ra, việc đặt tinh thể thạch anh hoặc các loại đá có khả năng làm sạch năng lượng gần những món đồ này cũng là cách tuyệt vời để làm mới năng lượng. Những tinh thể này có khả năng hấp thụ và thanh lọc năng lượng không có lợi, giúp không gian trở nên nhẹ nhàng và bình yên hơn. Điều quan trọng nhất là không gian sống của bạn phải phản ánh niềm vui, sự nhẹ nhàng và không chứa đựng năng lượng tiêu cực để không bị ngăn cản hay trì trệ trong cuộc sống. Giải quyết sự tích tụ của giấy tờ và tài liệu cũ. Một trong những nguồn năng lượng đình trệ lớn nhất mà mọi người thường bỏ qua là sự tích tụ của giấy tờ, tạp chí, hóa đơn cũ và các tài liệu không còn cần thiết. Theo quan điểm Phật giáo, mọi thứ thừa thãi không có chức năng rõ ràng trong cuộc sống đều tạo thành những nút năng lượng, làm cản trở sự lưu thông tự nhiên của môi trường sống. Mỗi tờ giấy được giữ lại mà không cần thiết là một gánh nặng từ quá khứ mà đôi khi ta không nhận ra nhưng vẫn mang theo suốt cuộc đời. Ví dụ, đống tạp chí cũ mà bạn không bao giờ đọc lại, hoặc những hóa đơn đã thanh toán từ nhiều năm trước chỉ còn tồn tại để chiếm không gian. Nhiều người cũng có thói quen giữ lại hướng dẫn sử dụng cho các thiết bị mà họ đã không còn sở hữu, hoặc tài liệu từ các khóa học không còn liên quan đến cuộc sống hiện tại. Ngay cả khi giấy tờ này được lưu trữ trong ngăn kéo hoặc hộp, chúng vẫn phát ra năng lượng không cần thiết, ảnh hưởng đến sự rõ ràng tinh thần và bầu không khí trong nhà. Chúng giống như những vấn đề quá khứ chưa được giải quyết, luôn nhắc nhở bạn về những điều còn dang dở. Để giải phóng không gian và năng lượng, hãy dành thời gian sắp xếp, phân loại và loại bỏ những tài liệu không còn cần thiết. Những gì có giá trị hoặc cần thiết cho tương lai có thể được lưu trữ một cách có tổ chức, trong khi những giấy tờ đã lỗi thời hoặc không còn ý nghĩa có thể được tiêu hủy hoặc tái chế. Khi làm điều này, bạn sẽ cảm nhận được một sự nhẹ nhàng về tinh thần, giải phóng năng lượng tích cực, giúp không gian sống trở nên thoáng đáng và sẵn sàng cho những cơ hội mới. Cách giải quyết sự tích tụ giấy tờ. Để xử lý tình trạng này, hãy bắt đầu bằng cách phân loại và sắp xếp các tài liệu thực sự quan trọng. Ví dụ, hợp đồng, hồ sơ cá nhân cần được tổ chức một cách cẩn thận và có hệ thống trong các thư mục. Phần còn lại, như hóa đơn đã thanh toán, giấy tờ không quan trọng hoặc đã hết giá trị sử dụng, có thể được loại bỏ an toàn. Hãy chú ý đến việc bảo vệ thông tin cá nhân bằng cách hủy bỏ các giấy tờ này đúng cách, hoặc nếu có thể, hãy tái chế chúng. Một mẹo hữu ích
là số hóa những tài liệu quan trọng và lưu trữ chúng dưới dạng tệp số để giảm thiểu không gian vật lý bị chiếm bởi giấy tờ. Việc chuyển đổi từ giấy sang tệp số không chỉ giúp tiết kiệm không gian mà còn giúp bạn dễ dàng truy cập khi cần thiết mà không phải lục tìm trong đống giấy tờ lộn xộn. 5. Thay đổi không gian, thay đổi năng lượng. Sau khi loại bỏ các giấy tờ không cần thiết, bạn có thể thay thế khu vực đó bằng một thứ gì đó mang lại năng lượng tích cực cho không gian của mình. Ví dụ, đặt một chậu cây nhỏ hoặc một vật trang trí có ý nghĩa với bạn ở nơi trước đây chứa đống giấy tờ. Hành động này không chỉ giúp làm mới không gian mà còn thúc đẩy sự luân chuyển của năng lượng tích cực trong ngôi nhà, tạo ra cảm giác nhẹ nhàng, thoải mái và khuyến khích cơ hội mới đến với cuộc sống của bạn. Những thay đổi đơn giản nhưng đầy ý nghĩa này giúp bạn không chỉ giải phóng không gian vật chất mà còn giải phóng tinh thần, cho phép dòng chảy của năng lượng tích cực chảy vào cuộc sống của bạn một cách tự nhiên hơn. Giải phóng không gian vật lý từ những tài liệu dư thừa không chỉ giúp giữ gọn gàng mà còn mang lại cảm giác tươi mới và sự đổi mới. Khi loại bỏ những thứ không cần thiết, bạn tạo ra không gian trống cho năng lượng tích cực lưu thông dễ dàng hơn. Điều này không chỉ giúp cải thiện không gian sống mà còn tác động đến sự rõ ràng và nhẹ nhàng trong cách bạn tiếp cận cuộc sống hàng ngày. Ánh sáng và vai trò quan trọng trong năng lượng ngôi nhà. Ánh sáng là một yếu tố thiết yếu trong việc duy trì năng lượng tích cực trong nhà. Và điều này được nhấn mạnh trong giảng dạy Phật giáo, cũng như các phương pháp làm sạch không gian khác. Một bóng đèn hỏng hoặc ánh sáng mờ không chỉ ảnh hưởng đến thẩm mỹ của ngôi nhà, mà còn mang theo thông điệp về sự thiếu sức sống và rõ ràng trong cuộc sống của bạn. Những bóng đèn không hoạt động hoặc tạo ra ánh sáng yếu, tượng trưng cho sự tắc nghẽn năng lượng. Điều gì đó quan trọng không được chiếu sáng hoặc nhìn thấy rõ trong cuộc sống của bạn. Sự trì trệ của ánh sáng yếu trong ngôi nhà. Hãy tưởng tượng một hành lang với đèn đã hỏng hoặc một góc phòng khách luôn bị bỏ quên vì đèn nơi đó không còn hoạt động tốt. Những khu vực như vậy dần trở nên ít được sử dụng, mang theo cảm giác lạnh lẽo và bị lãng quên. Ánh sáng yếu không chỉ ảnh hưởng đến động lực mà còn hạn chế khả năng nhận diện cơ hội mới. Khi ánh sáng trong nhà mờ đi, năng lượng của không gian cũng trở nên trì trệ, tạo ra cảm giác nặng nề và u ám. Điều này có thể làm suy yếu tinh thần, khiến cho những suy nghĩ trở nên khó lưu thông, ảnh hưởng đến tâm trạng và sinh lực hàng ngày của bạn. 6. Cách làm mới nguồn sáng. Để giải quyết vấn đề này, điều quan trọng là bạn nên thay thế những bóng đèn hỏng ngay khi phát hiện chúng không còn hoạt động đúng cách. Lựa chọn những bóng đèn mang lại ánh sáng rõ ràng, dễ chịu sẽ giúp làm mới không gian, duy trì năng lượng lưu thông tự nhiên. Đặc biệt, trong những không gian mà ánh sáng tự nhiên không thể tới, như hành lang hoặc tủ quần áo, việc thêm đèn hoặc đèn tường sẽ giúp duy trì dòng chảy năng lượng và sự thoải mái. Hãy đảm bảo rằng không gian sống luôn đủ sáng để bạn cảm thấy dễ chịu và tích cực hơn. Ánh sáng tạo không gian hài hòa. Ngoài đèn thông thường, bạn cũng có thể tạo ra các điểm ánh sáng tiếp bằng nến thơm hoặc đèn trang trí trong những thời điểm nhất định, đặc biệt khi thư giãn hoặc thiền định. Ánh sáng dịu dàng từ nến có thể tạo ra một môi trường hài hòa và ấm áp hơn, giúp tâm hồn thư thái và năng lượng tích cực lưu thông tốt hơn trong nhà. Trong những khoảnh khắc này, ngôi nhà của bạn sẽ trở thành một không gian yên bình, là nơi giúp bạn cân bằng lại cảm xúc, suy nghĩ và tạo ra cảm giác nhẹ nhàng trong cuộc sống. Ánh sáng và năng lượng phong thủy. Trong phong thủy, ánh sáng là biểu tượng của dương khí, nguồn năng lượng mạnh mẽ, sống động. Khi ngôi nhà thiếu ánh sáng, điều đó đồng nghĩa với việc không gian đang thiếu đi dương khí, khiến cho cảm giác mệt mỏi, uể oải dần lấn át. Do đó, việc duy trì ánh sáng tốt trong ngôi nhà không chỉ mang lại sự rõ ràng cho không gian, mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến tâm trạng và tinh thần của bạn, giúp bạn luôn cảm thấy tươi mới và tràn đầy sức sống. Khi thực hiện những điều chỉnh này, bạn sẽ thấy rằng ngôi nhà của mình không chỉ là một nơi ở, mà là một không gian sống đầy năng lượng, nơi bạn có thể tìm thấy sự cân bằng và an lành trong mỗi khoảnh khắc. Việc đầu tư vào ánh sáng, dù đơn giản như thay bóng đèn mới hay thêm vài ngọn nến, đều góp phần làm mới năng lượng của không gian, mang lại sự thịnh vượng và niềm vui cho cuộc sống của bạn. Các tinh thể như selenite có khả năng thanh lọc và nâng cao năng lượng trong không gian, đặc biệt ở những khu vực thiếu ánh sáng hoặc ít được chiếu sáng tự nhiên. Đặt chúng tại những nơi tối tăm có thể giúp tạo ra sự cân bằng năng lượng, thay thế sự nặng nề và u ám bằng ánh sáng tinh khiết, trong lành. Hành động này cũng mang tính biểu tượng, như một lời mời gọi năng lượng tích cực, sự rõ ràng và sức sống trở lại trong ngôi nhà của bạn.
mang lại sự tươi sáng mới cho cuộc sống. 7. Vai trò của đồ dùng gia dụng trong năng lượng của ngôi nhà. Những đồ vật hàng ngày như đĩa, cốc, chén, nồi không chỉ đóng vai trò trong việc phục vụ bữa ăn mà còn góp phần ảnh hưởng đến năng lượng của ngôi nhà. Theo quan niệm Phật giáo, chúng tượng trưng cho sự phong phú và dinh dưỡng. Điều này rất quan trọng đối với sự cân bằng và thịnh vượng. Khi các vật phẩm này bị vỡ, nứt hoặc hỏng hóc, chúng mang theo một nguồn năng lượng suy thoái, sự đứt đoạn và thiếu hụt. Nếu bạn tiếp tục giữ chúng trong nhà bếp, chúng có thể thu hút năng lượng khan hiếm, khó khăn về vật chất và ảnh hưởng đến sự hòa hợp trong gia đình. Một ví dụ điển hình là một chiếc cốc yêu thích bị vỡ một góc, nhưng bạn vẫn tiếp tục sử dụng vì tình cảm đã gắn bó lâu năm. Hay một chiếc đĩa với vết nứt nhỏ, có vẻ như không phải vấn đề lớn, nhưng lại mang theo cảm giác rằng mọi thứ trong cuộc sống không bao giờ hoàn chỉnh, luôn có điều gì đó thiếu hụt. Những vật dụng bị vỡ, nứt không chỉ có thể gây ra tai nạn nhỏ trong nhà bếp, mà củng cố ý tưởng rằng sự hoàn chỉnh và thịnh vượng trong cuộc sống của bạn bị đứt gãy hoặc không trọn vẹn. Điều này có thể ngăn cản năng lượng tích cực lưu thông tự do trong nhà, làm suy giảm tinh thần và thịnh vượng của cả gia đình. Cách xử lý đồ dùng bị hỏng và cải thiện năng lượng. Để giải quyết vấn đề này, việc định kỳ xem xét các đồ dùng nhà bếp và loại bỏ những vật phẩm đã vỡ, nứt hoặc không còn giữ được chất lượng ban đầu là điều cần thiết. Bạn có thể thay thế chúng bằng những món đồ mới, đơn giản nhưng trong tình trạng tốt. Điều này không chỉ giúp cải thiện năng lượng trong nhà mà còn tạo ra một môi trường hài hòa và thịnh vượng hơn. Hãy nhớ rằng, bạn không cần phải đầu tư vào những món đồ xa hoa. Điều quan trọng là đảm bảo những vật phẩm bạn sử dụng hàng ngày không mang theo bất kỳ dấu hiệu của sự vỡ nát hay khuyết thiếu, đồng thời truyền tải cảm giác chăm sóc và chú ý đến không gian sống. Bạn cũng có thể chọn những món đồ có thiết kế đẹp mắt, mang lại niềm vui khi sử dụng, biến mỗi bữa ăn thành một khoảnh khắc biết ơn và cảm nhận sự đầy đủ. Những thay đổi nhỏ như thay cốc, đĩa bị vỡ bằng những món đồ đẹp hơn có thể tạo ra sự khác biệt lớn trong luồng thịnh vượng của bạn. Hành động này thể hiện với vũ trụ rằng bạn đã sẵn sàng để nhận những điều tốt đẹp hơn và mở lòng đón nhận những cơ hội mới. Với đồ dùng trong tình trạng tốt, năng lượng về dinh dưỡng và thịnh vượng được củng cố, tạo ra một không gian đón chào và thịnh vượng cho mọi thành viên trong gia đình. 8. Vai trò của đồ vật tôn giáo và tâm linh trong năng lượng ngôi nhà. Đồ vật tôn giáo như tượng Phật, hình ảnh thánh, chuỗi hạt và các vật phẩm tâm linh khác mang một ý nghĩa quan trọng trong việc kết nối tâm linh, bảo vệ ngôi nhà và thu hút năng lượng tích cực. Tuy nhiên, khi những vật phẩm này bị hỏng, vỡ hoặc mất đi giá trị tâm linh đối với chủ sở hữu, chúng có thể ảnh hưởng tiêu cực đến năng lượng trong không gian sống. Giống như những đồ vật khác, các vật phẩm tâm linh bị hư hỏng cũng có thể trở thành nguồn cản trở dòng chảy năng lượng. Ví dụ, một bức tượng Phật bị nứt có thể mang lại cảm giác mất mát hoặc sự đổ vỡ tinh thần trong gia đình. Nếu các vật phẩm này không còn mang lại cảm giác bình an và bảo vệ như trước, chúng có thể cần được thay thế hoặc làm sạch năng lượng để khôi phục lại tác dụng của chúng. Cách làm sạch và xử lý vật phẩm tâm linh. Nếu bạn có những đồ vật tâm linh không còn mang lại cảm giác kết nối mạnh mẽ hoặc đã hỏng hóc, hãy cân nhắc thực hiện các nghi thức làm sạch năng lượng như dùng hương thảo hoặc đặt các tinh thể thanh tẩy như thạch anh bên cạnh chúng. Ngoài ra, nếu những vật phẩm này đã mất đi ý nghĩa tâm linh đối với bạn, việc cất chúng ở nơi trang nghiêm hoặc tìm một cách giải phóng chúng có thể giúp làm mới năng lượng ngôi nhà. Như trong giảng dạy Phật giáo, sự chú ý đến năng lượng của các đồ vật trong ngôi nhà đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng, thịnh vượng và hài hòa. Việc xem xét kỹ lưỡng và thay đổi những món đồ bị hư hỏng không chỉ cải thiện thẩm mỹ mà còn ảnh hưởng sâu sắc đến năng lượng và cảm xúc hàng ngày của bạn. Theo quan niệm Phật giáo, việc giữ gìn các vật phẩm tôn giáo trong tình trạng tốt là một biểu hiện của sự tôn trọng và kính trọng đối với những ý nghĩa tinh thần và năng lượng mà chúng mang lại. Khi một vật thánh, chẳng hạn như tượng Phật, hình ảnh thánh hay chuỗi hạt bị hỏng hoặc vỡ, điều này có thể được hiểu như một dấu hiệu của sự mất cân bằng năng lượng và sự suy thoái trong mối quan hệ với tâm linh. Việc giữ những món đồ này trong tình trạng kém có thể làm suy yếu không chỉ luồng năng lượng tích cực trong ngôi nhà, mà còn cả ý định bảo vệ và hòa hợp mà chúng đại diện. Một ví dụ thực tế là khi hình ảnh của một vị thánh hay Phật bị rơi và vỡ thành nhiều mảnh như bàn tay hoặc đầu, nhưng vẫn được trưng bày ở một góc nào đó trong nhà.
hoặc một chuỗi hạt đã mất đi một số hạt nhưng vẫn được giữ lại mà không còn sử dụng. Những vật phẩm này, mặc dù được giữ lại với mục đích tốt, có thể bắt đầu phản ánh sự bỏ bê và mất kết nối với thế giới tâm linh. Điều này tạo ra một cảm giác lạc lối, không còn đồng bộ với dòng chảy của năng lượng trong nhà, gây nên sự trì trệ và sự bất ổn trong không gian. Tác động của việc giữ vật phẩm tôn giáo bị hỏng. Khi giữ một hình ảnh bị hư hỏng trên bàn thờ, nó có thể tạo ra một không khí không tôn trọng hoặc không kết nối với tinh thần. Bàn thờ là nơi linh thiêng, nơi mà gia chủ hướng tâm về sự bình an và hòa hợp. Khi các vật phẩm tâm linh ở đó không còn hoàn chỉnh, chúng không còn khả năng bảo vệ và ban phước một cách đầy đủ. Từ đó, tạo ra một điểm năng lượng không cân bằng trong ngôi nhà. Điều này không chỉ làm ảnh hưởng đến cảm xúc cá nhân mà còn có thể tác động đến tâm trạng chung của cả gia đình, tạo ra những cảm giác không yên lòng và sự thiếu ổn định trong cuộc sống. Cách xử lý và tôn trọng các vật phẩm bị hư hỏng. Lựa chọn tốt nhất cho những vật phẩm tôn giáo bị hư hỏng là khôi phục chúng nếu có thể. Bằng cách sửa chữa, bạn không chỉ tái tạo năng lượng tích cực mà còn giữ được ý nghĩa bảo vệ và bình an mà chúng mang lại. Điều này giúp các vật phẩm tiếp tục thực hiện chức năng tâm linh của mình, giúp cho không gian nhà ở được hòa hợp và thịnh vượng. Tuy nhiên, nếu việc khôi phục không khả thi, bạn nên thực hiện một nghi thức chia tay trang trọng, thể hiện lòng biết ơn vì thời gian và sự bảo vệ mà vật phẩm đã mang lại cho bạn. Có thể thực hiện việc chia tay bằng các cách như chôn cất, đốt hoặc đưa vật phẩm đến một nơi thích hợp như nhà thờ, chùa hoặc trung tâm tâm linh. Nghi thức này giúp giải thoát vật phẩm khỏi vòng luân hồi của năng lượng buồn bã hoặc không tôn trọng, đồng thời giúp bạn đón nhận những cơ hội mới và sự tươi mới trong hành trình tâm linh của mình. Tạo không gian tâm linh mới và tươi mới. Sau khi thả bỏ những vật phẩm cũ, bạn có thể mua hoặc tìm những hiện vật tôn giáo mới phù hợp hơn với hành trình tâm linh hiện tại. Việc bổ sung thêm các yếu tố như tinh thể, cây cỏ, nến thơm trên bàn thờ không chỉ làm mới năng lượng trong không gian mà còn củng cố sự kết nối tâm linh. Những yếu tố này mang lại không khí ấm áp, trong lành và tạo ra một sự tương tác mạnh mẽ hơn với nguồn năng lượng tích cực. Quan trọng hơn cả, việc sở hữu các vật phẩm tâm linh chính là cách bạn duy trì và hòa hợp chúng với mục đích nâng cao năng lượng của ngôi nhà và giữ cho tâm linh luôn hiện diện trong cuộc sống. Đảm bảo rằng không gian sống của bạn luôn phản ánh sự thanh tịnh, rõ ràng và sự hiện diện của tâm linh, giúp nuôi dưỡng tinh thần, mang lại cảm giác an lành và thịnh vượng cho cả gia đình. Nhớ rằng, sự chăm sóc và chú ý đến các vật phẩm không chỉ là việc gìn giữ vẻ ngoài mà còn là sự tôn trọng những giá trị tâm linh, giúp không gian sống luôn tươi mới, sáng sủa và hòa hợp với dòng chảy năng lượng tích cực. Sau khi loại bỏ những vật phẩm cản trở năng lượng trong ngôi nhà của bạn, việc tiến hành một quy trình làm sạch năng lượng là vô cùng cần thiết. Điều này không chỉ giúp xua tan những dao động tiêu cực mà còn tạo điều kiện cho năng lượng tích cực tự do lưu thông trong không gian sống của bạn. Một trong những phương pháp tẩy uế hiệu quả và đơn giản nhất là sử dụng các loại thảo dược như cây xô thơm, cây hương thảo hoặc cây. Những loại cây này có khả năng làm sạch mạnh mẽ và khi được đốt, chúng phát ra khói giúp xua tan năng lượng dày đặc, mang đến một không khí yên bình và bảo vệ cho không gian. Thực hiện tẩy uế bằng thảo dược. Để tẩy uế ngôi nhà của bạn, bạn chỉ cần thắp một bó cây thảo dược và di chuyển qua các phòng, luôn theo chiều kim đồng hồ. Trong khi di chuyển, hãy hình dung rằng khói đang mang theo năng lượng tiêu cực ra ngoài qua cửa sổ và cửa ra vào. Thực hành này không chỉ giúp làm mới môi trường mà còn chuẩn bị cho ngôi nhà chào đón những dao động tích cực mới. Bạn có thể bắt đầu từ một điểm cụ thể, chẳng hạn như cửa chính, và tiếp tục đi qua từng phòng, đảm bảo rằng khói tiếp cận mọi ngóc ngách trong không gian sống của bạn. Sử dụng tinh thể để tăng cường năng lượng tích cực. Ngoài việc sử dụng thảo dược, một kỹ thuật quan trọng khác là sử dụng tinh thể để tăng cường năng lượng tích cực và đem lại sự cân bằng cho không gian. Các tinh thể như thạch anh trong suốt, tinh thể tím và tinh thể selenite được biết đến là những loại mạnh mẽ trong việc làm sạch và nâng cao tần suất của bất kỳ môi trường nào. Đặt chúng ở những vị trí chiến lược như lối vào nhà, phòng khách hoặc những nơi mà năng lượng có vẻ nặng nề sẽ giúp tạo ra một rào cản bảo vệ chống lại những ảnh hưởng tiêu cực. Tinh thể selenite là một ví dụ nổi bật. Nó được biết đến là loại tinh thể không bao giờ cần phải sạc lại và có khả năng giữ năng lượng lưu thông một cách hiệu quả. Bạn có thể đặt selenite gần cửa sổ
hoặc ở góc phòng để giúp duy trì sự thanh tịnh và ánh sáng trong không gian. Những viên tinh thể này không chỉ giúp làm sạch năng lượng mà còn mang lại cảm giác bình yên và thư thái cho người sống trong nhà. Đặt tinh thể ở những vị trí hợp lý. Ngoài việc đặt các tinh thể lớn ở những vị trí chiến lược, bạn cũng nên xem xét việc giữ các tinh thể nhỏ hơn ở những khu vực bạn dành nhiều thời gian như bàn làm việc hoặc góc thiền. Bằng cách này, bạn sẽ đảm bảo rằng năng lượng xung quanh bạn luôn được làm mới, giúp cải thiện tâm trạng và sự tập trung trong công việc hàng ngày. Một số người còn sử dụng tinh thể để thu hút sự tập trung và sáng tạo trong các dự án sáng tạo của mình. Tẩy uế bằng muối. Tẩy uế bằng muối là một phương pháp phổ biến và mạnh mẽ để loại bỏ năng lượng tiêu cực trong không gian sống của bạn. Muối hạt được biết đến như một trong những yếu tố hiệu quả nhất để hấp thụ và trung hòa những dao động xấu. Không chỉ trong truyền thống Phật giáo mà nhiều nền văn hóa khác cũng công nhận sức mạnh của muối trong việc làm sạch không gian. Một cách đơn giản để sử dụng muối là đặt các hũ nhỏ chứa muối hạt ở các góc phòng, đặc biệt là tại những khu vực như lối vào nhà, nơi năng lượng thường nặng nề. Bạn hãy để muối ở đó ít nhất 24 giờ, sau đó vứt nó vào nước chảy như chậu rửa hoặc bồn cầu, giúp rửa sạch mọi năng lượng tiêu cực mà muối đã hấp thụ. Ngoài ra, bạn có thể hòa muối hạt vào nước để lau sàn nhà hoặc làm sạch cửa và cửa sổ. Cách làm này tạo ra một lớp bảo vệ, ngăn chặn sự xâm nhập của năng lượng không mong muốn vào ngôi nhà của bạn. Việc sử dụng muối không chỉ đơn thuần là một hành động tẩy uế, mà còn là một cách để thể hiện sự tôn trọng đối với không gian sống của bạn. Tổ chức và chăm sóc không gian. Bên cạnh các kỹ thuật làm sạch, một thực hành quan trọng khác là tổ chức và chăm sóc không gian của bạn một cách liên tục. Giữ cho ngôi nhà luôn sạch sẽ và gọn gàng là điều cần thiết để đảm bảo năng lượng tích cực tiếp tục lưu thông. Một môi trường được bảo quản tốt không chỉ hấp dẫn mà còn là một lời mời gọi sự thịnh vượng và sự phát triển. Hãy dành thời gian để sắp xếp các phòng, mở cửa sổ để cho không khí được lưu thông và để ánh sáng tự nhiên chiếu sáng vào không gian sống của bạn. Ánh sáng tự nhiên không chỉ giúp cải thiện tâm trạng mà còn tạo ra một không khí tươi mới và tràn đầy năng lượng. Nếu có thể, hãy trồng những cây sống khỏe mạnh xung quanh ngôi nhà. Cây cỏ không chỉ làm mới không khí mà còn mang sự sống vào không gian, giúp tạo ra một môi trường dễ chịu và tươi tắn hơn. Cây cỏ cũng có tác dụng làm dịu tâm hồn và tăng cường cảm giác kết nối với thiên nhiên. Một cách hiệu quả khác để nâng cao năng lượng trong không gian sống là tạo một bàn thờ nhỏ với nến, hoa tươi và các vật phẩm có ý nghĩa đặc biệt đối với bạn. Bàn thờ không chỉ là một điểm tham chiếu tâm linh mà còn giúp bạn kết nối với chính mình và những giá trị tinh thần mà bạn trân trọng. Với những thực hành này, bạn đảm bảo rằng năng lượng của ngôi nhà luôn rung động hòa hợp và phù hợp với mục tiêu cuộc sống của bạn. Loại bỏ những vật phẩm không cần thiết và cản trở năng lượng là một bước mạnh mẽ để tạo điều kiện cho những cơ hội mới và biến đổi cuộc sống của bạn theo cách ý nghĩa. Cảm nhận sự thay đổi. Khi bạn bắt đầu loại bỏ những vật phẩm đã làm cản trở năng lượng trong ngôi nhà của mình, lợi ích đầu tiên mà bạn sẽ cảm nhận được là sự nhẹ nhàng và rõ ràng tràn đầy không gian. Cảm giác nặng nề của những thứ tích tụ sẽ biến mất và không gian xung quanh bạn sẽ trở nên sáng hơn, thoáng đãng hơn. Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến tâm trạng của bạn, mang lại năng lượng và sự rõ ràng hơn để bạn có thể đối mặt với những thách thức hàng ngày. Thay vì cảm thấy mệt mỏi, bạn sẽ trải nghiệm năng lượng mới giúp bạn tràn đầy động lực để bắt đầu những dự án mới và đón nhận các cơ hội mới trong cuộc sống. Hãy nhớ rằng, việc chăm sóc không gian sống của bạn không chỉ là một hành động bên ngoài, mà còn là một cách để thể hiện sự tôn trọng đối với chính bản thân và những gì bạn đang hướng tới trong cuộc sống. Cải thiện mối quan hệ gia đình. Một lợi ích tuyệt vời khác của việc làm sạch năng lượng trong ngôi nhà là sự cải thiện trong các mối quan hệ gia đình. Khi năng lượng trong không gian chảy một cách hòa hợp, căng thẳng và hiểu lầm giữa các thành viên trong gia đình có xu hướng giảm bớt. Ngôi nhà trở thành một nơi trú ẩn, nơi mọi người cảm thấy thoải mái để là chính mình và từ đó dễ dàng chia sẻ những khoảnh khắc chất lượng với những người thân yêu. Khi một môi trường trở nên mời gọi và thân thiện, các thành viên trong gia đình có thể dễ dàng giao tiếp, chia sẻ cảm xúc và hiểu biết, giúp xây dựng mối quan hệ gần gũi hơn. Một không khí hợp tác và yêu thương này không chỉ giúp cải thiện các mối quan hệ, mà còn đóng góp vào sức khỏe tâm lý của mọi người sống ở đó. Ngôi nhà với năng lượng tích cực giống như một vòng tay ấm áp, bảo vệ và nâng đỡ tất cả mọi người trong gia đình, tăng cường tình yêu và sự tôn trọng. Sự thay đổi năng lượng cũng mang lại một bầu không khí tình yêu và sự tôn trọng, khiến cho mỗi thành viên cảm thấy được trân trọng và lắng nghe.
Một không gian sạch sẽ và ngăn nắp không chỉ giúp con người thoải mái mà còn khuyến khích sự hợp tác và thấu hiểu. Điều này tạo ra một môi trường nơi mà mọi người đều cảm thấy có giá trị và được yêu thương. Cải thiện tài chính và cơ hội phát triển. Nhiều người cũng báo cáo rằng họ đã cải thiện về mặt tài chính và cách họ nhìn nhận tiền bạc cũng như các cơ hội phát triển trong cuộc sống. Khi bạn loại bỏ những chướng ngại về năng lượng, bạn cũng đồng thời tạo điều kiện cho sự thịnh vượng và cơ hội chảy một cách tự nhiên vào cuộc sống của mình. Những cơ hội mà trước đây có vẻ xa xôi bất ngờ bắt đầu xuất hiện, có thể thông qua những đề nghị công việc mới, các dự án kinh doanh tiềm năng hoặc thậm chí là cảm giác rằng vận may cuối cùng đã đến bên bạn. Điều này không chỉ đơn thuần là niềm tin, nó liên quan đến việc tạo ra một môi trường khuyến khích tư duy mở. Khi tâm trí của bạn được giải phóng khỏi những suy nghĩ tiêu cực, bạn có thể dễ dàng đón nhận những cơ hội mới và chấp nhận những thách thức trong cuộc sống. Kết nối sâu sắc với tâm linh. Cuối cùng, một ngôi nhà được làm sạch năng lượng còn tạo ra một sự kết nối sâu sắc với tâm linh và mục tiêu sống của bạn. Khi năng lượng dày đặc không còn can thiệp, bạn sẽ bắt đầu nghe thấy trực giác của mình rõ ràng hơn. Bạn có thể xác định những con đường thực sự hợp lý với bản thân, từ đó cảm thấy tự tin hơn trong những quyết định của mình. Sự đổi mới này không chỉ cải thiện chất lượng cuộc sống mà còn tăng cường lòng tự trọng và sự tự tin. Hành động đơn giản của việc biến đổi không gian xung quanh bạn có thể tạo ra một cảm giác kiểm soát và quyền lực đối với cuộc hành trình của chính mình. Nó cho thấy rằng những hành động nhỏ như việc làm sạch năng lượng trong ngôi nhà có thể tạo ra sự khác biệt lớn trong cuộc sống của bạn. Tóm lại, chúng ta không chỉ sống trong một ngôi nhà, chúng ta sống trong một môi trường năng lượng có ảnh hưởng sâu sắc đến cuộc sống, sức khỏe tâm lý và các mối quan hệ của chúng ta. Việc làm sạch và duy trì năng lượng tích cực không chỉ là một hành động vật lý, mà còn là một cách để khẳng định bản thân và tạo dựng một cuộc sống đầy đủ và ý nghĩa hơn. Bằng cách chăm sóc không gian sống của mình, bạn không chỉ tạo ra một nơi trú ẩn an lành cho bản thân, mà còn mở ra những cơ hội mới cho tương lai, tạo ra chu kỳ tích cực trong cuộc sống. Khi bạn thực hiện những thay đổi trong không gian sống của mình, bạn đang tạo ra một chu kỳ tích cực mà mỗi quyết định tỉnh táo bạn đưa ra sẽ phản ánh vào một môi trường thịnh vượng, khỏe mạnh và sống động hơn. Những vật phẩm mà chúng ta giữ lại, thậm chí khi có ý định tích cực, có thể trở thành gánh nặng nếu chúng không còn phục vụ cho cuộc sống hiện tại của bạn. Đến lúc hành động. Bây giờ, bạn đã biết 8 mục đích có thể cản trở năng lượng của ngôi nhà bạn. Đến lúc hành động. Bằng cách loại bỏ những vật phẩm không còn hữu ích, bạn không chỉ làm sạch không gian vật lý mà còn mở cánh cửa cho thịnh vượng, sức khỏe và hòa bình trở lại trong cuộc sống của bạn. Năng lượng tươi mới. Điều này không chỉ là một hành động đơn giản, nó có thể tạo ra sự khác biệt lớn trong cuộc sống hàng ngày của bạn. Khi chúng ta để lại những gì không còn phục vụ chúng ta tạo không gian cho những điều mới nở rộ. Cảm giác đổi mới này sẽ lan tỏa khắp ngôi nhà và cả tâm trí của bạn. Mỗi bước bạn đi để tạo ra một môi trường nhẹ nhàng và hài hòa không chỉ là hành động vật lý mà còn là hành trình tinh thần hướng đến cuộc sống thịnh vượng và hạnh phúc hơn. Ánh sáng và đổi mới. Việc loại bỏ những vật phẩm cản trở năng lượng giống như mở cửa sổ trong một căn phòng tối, cho phép ánh sáng đi vào và chiếu sáng mọi góc cạnh. Bạn sẽ cảm nhận được sự thay đổi không chỉ trong không gian sống mà còn trong tâm trí và cảm xúc của mình. Cảm giác tươi mới và rõ ràng này sẽ dẫn bạn đến một nhịp điệu mới trong cuộc sống, phù hợp hơn với những khát vọng và năng lượng mà bạn mong muốn thu hút. Khuyến khích hành động. Vậy sao bạn không bắt đầu ngay bây giờ? Nếu nội dung này đã giúp bạn một cách nào đó, hãy để lại một lượt thích và đăng ký kênh để nhận thêm những mẹo có thể tạo ra sự khác biệt trong cuộc sống hàng ngày của bạn. Điều này sẽ giúp tôi tiếp tục cung cấp thông tin giá trị cho bạn và những người đang tìm kiếm biến đổi trong cuộc sống của họ. Hãy chia sẻ video này với bạn bè và gia đình, vì có thể họ cũng cần sự làm sạch năng lượng trong cuộc sống của họ. Cùng nhau, chúng ta có thể ra một môi trường nhẹ nhàng và thịnh vượng hơn cho tất cả mọi người. Câu thần chú tích cực. Để kết thúc, tôi muốn đề xuất một câu thần chú mạnh mẽ mà bạn có thể viết trong phần bình luận. Tôi tạo không gian cho thịnh vượng và hạnh phúc trong cuộc sống của mình. Việc này không chỉ giúp bạn bắt đầu thu hút những năng lượng tích cực mà còn hỗ trợ trong việc biến đổi ngôi nhà của bạn thành một nơi tịnh dưỡng của hòa bình. Hành trình thay đổi và tiến hóa. Hãy cùng nhau trên hành trình thay đổi và tiến hóa này, vì biến đổi bắt đầu từ những hành động nhỏ và bạn đã đi qua bước đầu tiên. Tôi rất biết ơn bạn vì đã xem video này và mong gặp lại bạn trong video tiếp theo.